Nó là bục đấy. Được chưa thầy? 4 giờ 10 đi. À. 4 giờ 10 là mới được giờ đẹp. À. Mới đủ thời gian. Nhìn màu thôi, chưa lên được mình. À. Chín tầng trong luôn nhỉ? Hả? À, cho 9 tầng trong luôn nhỉ? Đúng rồi. Chỉ lên màu thôi, chưa chín được. Cái lưng chưa được. Rồi bảo thêm một lần than nữa. À, ui. Chắc chắn đặt thêm nữa.
Nhìn trên máy to phết đấy. To ra mà bạn. Thế này thì có cái máy ngon hơn nữa. Để quay nó Nét hơn. Đấy. Bảo lấy con kia đi về đi soi cá đi đéo. Có rồi. Lấy về làm gì nhiều. Hả? Đi câu còn đéo không dùng đến ấy. Lười.
nhóm xem không sao. Cái hôm Chẳng có góc nào nữa. không chưa ngày này Không nhớ. Cái đường về anh đang đi từ luôn lên đấy. À đây đây. Đây đây có được. Qua đó được. Nhiều máu. nhiều nữa nhiều đấy. Ui, cái này cả bao nhiêu nó bị tắc hay sao ấy? Nhiều dần cái khác rồi cái nào cũng trên nó chính rồi Đúng. đấy cái này trên nó đây Đây là đéo bị này. Sao khám được? em qua khám mới được thôi. Cái này hình như là chơi xem có nhộng nhá. Ở đây thời gian Không phải lúc đầu thì nó bị tắc, đúng không? Nó mới ra được này. Chứng tỏ là nó những cái nó bị trượt ấy. Nó trượt lại rồi tắt hết rồi. nhiều cái đấy Cái này qua điện thoại điện tử lắm. Nói chung là chắc không nhiều nhân lợi. Đây từ đây từ cũ rồi. Đấy. Lúc đầu cũng bị sao sao. Qua này nó rất là quan tiếng mà quay để như thế này. hay chỉnh cái răng ra nhỉ. Đồ gì ghê.
sao giảm số lượt xem ấy mà kiếm tiền là 70.000 lượt xem thôi, nhưng mà số lượt xem có thể kiếm tiền ấy thì nó rất ít. Nó phụ thuộc vào đấy mà. 3-5.000 thôi, có 70.000 lượt xem rồi, có 3-5.000 lượt xem được kiếm tiền, Dạ không nhớ. còn là những cái kia là rất là kiếm tiền, Xem tiền đấy. cho nên là nó mới bảng tiền là như thế. Đấy, mình biết là như thế. Cứ bảo 4 mấy nghìn, 4-5k, 4-8 giờ nhưng mà nó chỉ một nửa để kiếm tiền thôi. Nhiều đấy. nhiều view nhưng mà không ăn thua ở. Đây. Đâu về 4-8 à? Đó. 2 ngày 8 à? 2 ngày 9 nhiều. 9. Nó ngược lại nó kéo sút lên nhỉ? Cái sút lên. Cái lúc này để quay các chủ đề để các bạn xem. Đấy là kiếm tiền. 70.000 là xem nhưng mà tức là kênh ấy vàng tiền khá nhiều đấy. Khá nhiều nữa. Thằng Hoa Kỳ bây giờ mình Hả? mình tôi thằng Hoa Kỳ. Tháng gì? Thằng Hoa Kỳ. Cái gì đâu. Đây nó cao lên rồi. Đúng thôi, nhưng mà cũng được kiếm tiền ấy rồi. Em có 37 đô, 35.000 lượt xem nào đúng rồi gì nữa. Thế là không phải thôi nhỉ? Cũng lượt phát kiếm tiền nó ít thôi. Em trước là 12-13 nghìn lượt xem là 2 ngày, 6 nghìn lượt xem một ngày đã được 9 đô rồi, bây giờ nó giảm đi hơn một nửa. Ngày bây giờ còn hơn 1 đô tí thôi. Trước là ngày được 4, 5, 6, 7 đô, 8 đô. Thì có 2 cái vàng tiền thôi mà. Vâng.